Tổng Bí thư Tô Lâm sớm kiện toàn các chức danh lãnh đạo để chuẩn bị Đại hội 14 của Đảng. Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Tô Lâm lưu ý, các cơ quan trung ương và địa phương sớm kiện toàn các chức danh lãnh đạo để chuẩn bị tốt nhất cho Đại hội các cấp tiến tới Đại hội 14 của Đảng. Ngày 6 tháng 8, tại trụ sở Trung ương Đảng, lãnh đạo chủ chốt đã họp để đánh giá kết quả công tác tháng 7 và nhiệm vụ trọng tâm tháng 8 năm 2024 dưới sự chủ trì của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Tô Lâm. Đây là phiên họp lãnh đạo chủ chốt đầu tiên sau khi Đại tướng Tô Lâm được bầu làm Tổng Bí thư nhằm duy trì nền nếp làm việc của lãnh đạo chủ chốt. Dự cuộc họp có Thủ tướng Phạm Minh Chính, Chủ tịch Quốc hội Trần Thanh Mẫn, Thường trực Ban Bí thư Lương Cường, Chánh Văn phòng Trung ương Đảng Nguyễn Duy Ngọc đã báo cáo tóm tắt những việc đã hoàn thành trong tháng 7, những việc trọng tâm cần giải quyết trong tháng 8 và thời gian tới. Hội nghị thống nhất đánh giá, trong tháng 7, Ban chấp hành Trung ương Đảng đã tập trung giải quyết nhiều việc lớn, quan trọng về xây dựng, tổ chức Đảng, về phát triển kinh tế, xã hội, về quốc phòng, an ninh, đối ngoại, về các chính sách xã hội, nhất là các biện pháp giúp đỡ nhân dân ở những khu vực bị thiên tai, động đất. Về cơ bản các chỉ tiêu, nhiệm vụ mà Ban chấp hành Trung ương Đảng, Bộ Chính trị, Ban Bí thư, Chính phủ, Quốc hội đề ra trong tháng 7 đều hoàn thành. Đặc biệt, sau khi Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng từ trần, Ban chấp hành Trung ương Đảng, Bộ Chính trị, Ban Bí thư đã tổ chức lễ quốc tang trọng thể, chu đáo. Tình nghĩa đến nhân dân, bạn bè quốc tế bày tỏ sự kính trọng và lòng tiếc thương vô hạn đối với Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng. Ngay sau đó, Ban chấp hành Trung ương Đảng đã tổ chức hội nghị để bầu Tổng Bí thư Ban chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam khóa 13 nhằm đảm bảo công tác lãnh đạo, chỉ đạo, điều hành đất nước liên tục, đảm bảo nguyên tắc Đảng lãnh đạo toàn diện, hiệu lực, hiệu quả. Sau khi lãnh đạo chủ chốt và thường trực Ban Bí thư thảo luận, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Tô Lâm kết luận một số nhiệm vụ mà toàn Đảng và hệ thống chính trị cần phải tập trung giải quyết trong thời gian tới. Cụ thể, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Tô Lâm yêu cầu tập trung rà soát những công việc còn lại từ nay đến hết năm 2024 và đề ra các giải pháp, biện pháp để hoàn thành nhanh chóng, hiệu quả. Cùng với đó là tiếp tục công tác chuẩn bị nhằm bảo đảm tốt nhất đối với hội nghị lần thứ 10 Ban chấp hành Trung ương Đảng khóa 13. Các tiểu ban chuẩn bị cho Đại hội 14 của Đảng cần tiến hành các nội dung công việc theo đúng lộ trình, sớm triển khai các nội dung tổng kết một số vấn đề lý luận và thực tiễn ở Việt Nam qua 40 năm, đổi mới để làm cơ sở đề xuất xây dựng các báo cáo trình Đại hội 14 của Đảng. Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Tô Lâm lưu ý, các cơ quan trung ương và địa phương sớm kiện toàn các chức danh lãnh đạo để chuẩn bị tốt nhất cho Đại hội các cấp tiến tới Đại hội 14 của Đảng, tăng cường, quan tâm hơn nữa tới hoạt động của hệ thống chính trị ở cơ sở để bộ máy này hoạt động hiệu lực, hiệu quả, tránh gây phiền hà, khó khăn cho nhân dân. Đối với nhiệm vụ phát triển kinh tế, xã hội, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Tô Lâm yêu cầu cần tập trung tháo gỡ những khó khăn, vướng mắc, điểm nghẽn để tạo cơ chế thuận lợi cho doanh nghiệp, doanh nhân có điều kiện phát triển, hoạt động đầu tư, kinh doanh, thúc đẩy sản xuất hiệu quả, tạo không khí phấn khởi đối với nhân dân trong hoạt động sản xuất, kinh doanh và sinh hoạt. Hội nghị cũng bàn cho ý kiến và phương hướng giải quyết nhiều vấn đề hệ trọng khác của đất nước trong thời gian tới. Cô từng là nữ thần gợi cảm của điện ảnh Hồng Kông, kết hôn rồi lui về ở ẩn khi đang nổi tiếng, nhan sắc tuổi U60 vô cùng bất ngờ. Khâu Thục Trinh từng là ngôi sao sáng của màn ảnh Hồng Kông những năm 1990 nhờ bề ngoài xinh đẹp, quyến rũ, thậm chí tên tuổi của cô còn gắn với nhiều phim 18. Nữ diễn viên Khâu Thục Trinh sau khi kết hôn với thương gia Thẩm Gia Vĩ vào năm 1999 đã rời bỏ ánh đèn sân khấu và lui về ở ẩn. Nhưng cô con gái lớn Thẩm Nguyệt của cô lại may mắn thừa hưởng cả nhan sắc và tài năng của mẹ. Hiện Thẩm Nguyệt là cái tên đình đám, rất phát triển trong lĩnh vực thời trang. Gần đây, cả gia đình đã có một chuyến du lịch Paris để xem Olympic 2024. Không ngờ Khâu Thục Trinh, người hiếm khi lộ diện, lại sẵn sàng xuất hiện vì tiếng nũng nịu của con gái, khiến dân mạng xôn xao. Được biết, một nhãn hàng thời trang nổi tiếng đã mời Thẩm Nguyệt và gia đình đến Paris để thưởng thức sự kiện thể thao lớn nhất hành tinh. Ngày 28 tháng 7, cả gia đình vừa xem thi đấu không quên chụp những tấm ảnh lưu niệm với người thân, bạn bè, khung cảnh kinh đô ánh sáng. Điều đáng nói, Thẩm Nguyệt còn lén lút dành tặng mọi người một bất ngờ nho nhỏ. Với một tiếng gọi mẹ đầy đáng yêu, Khâu Thục Trinh đành phải lộ diện chụp chung với con gái trong một tấm hình, mặc dù người đẹp lâu nay sống cực kín tiếng. Trong hình, Khâu Thục Trinh vui vẻ nép sát vào con gái và nở nụ cười ngọt ngào. Dù đã 56 tuổi, nhưng gương mặt người đẹp dường như ít có dấu vết thời gian, vẻ đẹp bất lão của cô ngay lập tức gây sốt cộng đồng mạng. Ngoài ra, trong tấm hình Thẩm Nguyệt còn chia sẻ ảnh chụp chung với cả bố và mẹ. Khí chất nữ thần của Khâu Thục Trinh năm nào vẫn vô cùng nổi bật, vẫn giữ được vẻ đẹp quyến rũ và thần thái tươi trẻ. Khâu Thục Trinh, sinh năm 1968, là diễn viên vô cùng nổi tiếng vào thập niên 90. Cô sở hữu vẻ ngoài thanh tú, vừa ngọt ngào, vừa gợi cảm. Năm 1987, Khâu Thục Trinh tham gia cuộc thi Hoa hậu Hồng Kông và dừng chân ở top 12 sau cuộc thi sắc đẹp. Cô chính thức ký hợp đồng với TVB, Hồng Kông. Cô cũng từng được bình chọn là minh tinh được khao khát nhất Hồng Kông, nữ thần phim 18+. Nữ diễn viên nổi tiếng khi tham gia một loạt những bộ phim hài của Châu Tinh Trì như Thần Bài Trở Lại, Lộc Đỉnh Ký, Chuyên gia xảo quyệt, Trường học Bá Vương, Bá chủ Địch Thành,
Sau này khi vươn lên vị trí ngôi sao của điện ảnh Hồng Kông, cô quyết định nghỉ ngơi, lập gia đình. Năm 1999, Khâu Thục Trinh kết hôn với đại gia Thẩm Gia Vĩ và sinh 3 cô con gái. Từ đó, cô quyết định ở ẩn. Tập đoàn đòi nợ thuê ngang nhiên dọa cho nổ trường, sát hại người thân giáo viên. Các đối tượng đòi nợ thuê theo kiểu khủng bố đe dọa cho nổ trường học, giết người thân của ban giám hiệu và giáo viên ở Tiền Giang. Tòa án Nhân dân tỉnh Tiền Giang vừa đưa vụ đòi nợ kiểu khủng bố ra xét xử. 111 bị cáo bị xét xử tội cưỡng đoạt tài sản, trong đó Trần Văn Châu, 44 tuổi và Hồ Quốc Hùng, 37 tuổi, cùng là phó giám đốc công ty luật trách nhiệm hữu hạn Pháp Việt, trụ sở tại thành phố Hồ Chí Minh, giữ vai trò chủ mưu, trực tiếp tổ chức thực hiện hành vi phạm tội. Theo cáo trạng, giữa tháng 10 năm 2022, nhiều giáo viên và ban giám hiệu của một trường tiểu học ở phường 1, thị xã Cai Lậy, Tiền Giang bất ngờ nhận được các cuộc gọi điện thoại, tin nhắn liên quan đến khoản nợ của gia đình một bé gái 8 tuổi đang học lớp 3 tại đây. Các đối tượng dùng lời lẽ đe dọa yêu cầu nhà trường cho bé gái nghỉ học để gây áp lực tác động gia đình bé trả nợ. Bọn chúng dọa nếu không thực hiện theo yêu cầu sẽ giết người thân của ban giám hiệu, giáo viên, chủ nhiệm. Sau đó, một đại lý gas ở thị xã Cai Lậy nhận được điện thoại từ người lạ, yêu cầu trở tới trường tiểu học nói trên bình gas 12 kg. Cùng lúc, bọn chúng gọi điện thoại cho nữ hiệu trưởng ra nhận bình gas, nếu không sẽ cho nổ trường. Quá sợ hãi, giáo viên của trường đã đến công an trình báo. Công an thị xã Cai Lậy vào cuộc điều tra, xác định trước đó cậu ruột của bé gái vay tín chấp một ngân hàng tại Long An 50 triệu đồng, hạn trả trong 3 năm. Trả được 3 tháng tiền lãi, gấp 7,5 triệu đồng thì mất khả năng chi trả tiếp. Anh này đổi số điện thoại và trốn đến Bình Dương làm công nhân. Người đàn ông sau đó nhận được điện thoại từ một thanh niên lạ, yêu cầu thanh toán nợ gốc lẫn lãi 180 triệu đồng, nếu không thực hiện sẽ giết con, cháu ở quê nhà. Lo sợ cho tính mạng con và cháu, người đàn ông chuyển trả 10 triệu đồng. Sau đó, anh này không tiếp tục trả nợ nên các đối tượng liên tục gọi điện đe dọa ban giám hiệu và giáo viên như nói trên. Xác định các số điện thoại nhắn tin gọi đe dọa buộc trả nợ do Hà Thị Hiệp, nhân viên của nhóm trưởng Nguyễn Thanh Hải thuộc công ty luật trách nhiệm hữu hạn Pháp Việt thực hiện nên tháng 2 năm 2023. Công an tỉnh Tiền Giang phối hợp với Công an thành phố Hồ Chí Minh và Cục Cảnh sát hình sự, Bộ Công an đồng loạt khám xét khẩn cấp trụ sở chính và 2 chi nhánh của công ty. Công an đã thu giữ nhiều tài liệu, đồ vật có liên quan đến hành vi đe dọa, đòi nợ nhiều người vay tín chấp nhưng khó khăn trong việc trả nợ của công ty luật trách nhiệm hữu hạn Pháp Việt. Quá trình điều tra, công an đã khởi tố bắt giam Trần Văn Châu, Hồ Quốc Hùng, Nguyễn Đình Thành, trưởng phòng kiêm nhóm trưởng và nhiều người khác, uy hiếp tinh thần hơn 170.000 người. Theo cáo trạng, bị cáo Châu là phó giám đốc điều hành toàn bộ hoạt động của công ty luật trách nhiệm hữu hạn Pháp Việt. Bị cáo Hùng có trách nhiệm đưa ra các giải pháp và đốc thúc thu hồi nợ. Công ty có 20 nhóm, mỗi nhóm được bổ nhiệm một trưởng nhóm. Từ tháng 1 năm 2021 đến tháng 2 năm 2023, bị cáo Châu cùng lợi dụng danh nghĩa công ty luật trách nhiệm hữu hạn Pháp Việt để ký hợp đồng dịch vụ tư vấn pháp lý, hỗ trợ tiền tố tụng và tham gia khởi kiện tại tòa với 7 tổ chức tín dụng. Bị cáo Châu và Hùng thông qua tổ chức bộ máy hoạt động của công ty luật trách nhiệm hữu hạn Pháp Việt, chỉ đạo 20 trưởng nhóm và 579 nhân viên dùng nhiều thủ đoạn đòi nợ để đe dọa, uy hiếp tinh thần 172.629 người vay, cưỡng đoạt hơn 456 tỷ đồng và được các đơn vị ký kết hợp đồng dịch vụ trả phí hơn 168 tỷ. Xét xử đại án Cục Đăng kiểm Việt Nam, cựu cục trưởng bào chữa không cố ý phạm tội. Ngày 7 tháng 8, phiên tòa xét xử vụ án tại Cục Đăng kiểm Việt Nam DKVN và các trung tâm đăng kiểm tiếp tục với phần tranh luận. Các luật sư tiến hành bào chữa cho các bị cáo. Bào chữa cho nhóm bị cáo là Phó trưởng phòng kiểm định xe cơ giới gồm Đặng Trần Khanh, Nguyễn Đức Toàn và Trịnh Bình Dương. Các luật sư đề nghị xem xét trách nhiệm của các bị cáo về tổng số tiền mà phòng va đã nhận vì các bị cáo không biết chủ trương, không được bàn bạc. Các luật sư cũng trình bày thêm các tình tiết giảm nhẹ như đã nộp lại tiền, có nhiều thành tích trong công tác, tích cực hợp tác với cơ quan điều tra trong quá trình giải quyết vụ án. Theo luật sư Nguyễn Văn Quynh, đoàn luật sư thành phố Hà Nội, luận tội của đại diện Viện Kiểm sát đối với bị cáo Trịnh Bình Dương, cựu phó phòng kiểm định xe cơ giới, phòng va là quá nghiêm khắc. Viện Kiểm sát đề nghị tuyên phạt 18 đến 20 năm tù về 2 tội đưa và nhận hối lộ. Phóng viên: bị cáo không được phân công phụ trách mảng thẩm định thiết kế cải tạo xe cơ giới, đồng thời người phụ trách mảng này lại là cấp trên trực tiếp. Do vậy, bị cáo Dương có vai trò hết sức thụ động. Bị cáo Trịnh Bình Dương cũng như các bị cáo phó phòng khác hoàn toàn không có bất kỳ ý kiến gì. Và để cho bị cáo Trần Anh Quân, cựu quyền trưởng phòng và là người phụ trách công tác thẩm định thiết kế cải tạo xe cơ giới, chủ trương thực hiện mức phân bổ tiền cũng như thực hiện triển khai đến đăng kiểm viên như diễn biến, kết luận điều tra và bản luận tội đã công bố. Theo luật sư, bị cáo Dương có nhiều tình tiết giảm nhẹ và không có tình tiết tăng nặng trách nhiệm hình sự. Vì vậy, bên cạnh đề nghị hội đồng xét xử áp dụng các tình tiết giảm nhẹ quy định tại Bộ luật hình sự, luật sư cũng đề nghị áp dụng chính sách khoan hồng. Đặc biệt tại điều 5 nghị quyết số 03/2020/NQ-HDTP của Hội đồng thẩm phán Tòa án Nhân dân tối cao để
cho bị cáo Trịnh Bình Dương được hưởng mức án thấp nhất của khung hình phạt nhưng không bắt buộc phải trong khung hình phạt liền kề nhẹ hơn của điều luật quy định. Bào chữa cho bị cáo Trần Kỳ Hình, cựu Cục trưởng Cục Đăng kiểm Việt Nam, luật sư đề nghị hội đồng xét xử xem xét toàn diện thiệt hại của vụ án và xem xét bị cáo không phạm tội lợi dụng chức vụ, quyền hạn trong khi thi hành công vụ. Tự bào chữa, bị cáo Trần Kỳ Hình cho rằng trong thời gian bị cáo còn đương nhiệm, bị cáo có chỉ đạo thanh tra, kiểm tra, ủy quyền cho cục phó thực hiện nhiệm vụ này. Bị cáo Hình phủ nhận việc buông lỏng quản lý, biết mà không xử lý vi phạm như cáo trạng quy kết. Bị cáo không chỉ đạo việc nhận tiền hối lộ và bị cáo Hình chỉ thừa nhận 2,85 tỷ và 12.000 USD. Những bị cáo khác khai chỉ là lời khai một phía, bị cáo có khiếu nại cáo trạng và được trả lời sẽ được giải quyết tại phiên tòa. Ngoài ra, bị cáo Trần Kỳ Hình không biện minh về hành vi lợi dụng chức vụ, quyền hạn trong khi thi hành công vụ nhưng trình bày một số điều kiện, hoàn cảnh khách quan của hành vi phạm tội. Bị cáo hoàn toàn không cố ý phạm tội. Trước đó, trong phần luận tội, đại diện Viện Kiểm sát cho rằng để xác định số tiền mà cáo trạng đã quy buộc đối với bị cáo, chúng tôi căn cứ vào lời khai của các bị cáo là giám đốc các trung tâm đã đưa tiền cho bị cáo, căn cứ vào số tiền mà phòng VA đã nhận và chia cho lãnh đạo, căn cứ vào số lượng hồ sơ mà phòng VA đã thẩm định và chính vào lời khai nhận của bị cáo tại cơ quan điều tra tại phiên tòa về diễn biến hành vi phạm tội. Do đó, Viện Kiểm sát có căn cứ xác định Trần Kỳ Hình phải chịu trách nhiệm và đã nhận hối lộ, hưởng lợi số tiền 7,16 tỷ đồng. Ngoài ra, bị cáo còn lợi dụng chức vụ, quyền hạn trong khi thi hành công vụ trong việc duyệt cấp thông báo năng lực cho 63 hồ sơ cơ sở đóng tàu không đủ điều kiện theo quy định. Viện Kiểm sát đề nghị hội đồng xét xử tuyên phạt cựu Cục trưởng Trần Kỳ Hình mức án 18 đến 19 năm tù về tội nhận hối lộ và 5 đến 6 năm tù về tội lợi dụng chức vụ, quyền hạn trong khi thi hành công vụ. Tổng hợp hình phạt đề nghị từ 23 đến 25 năm tù. Bị cáo Đặng Việt Hà, cựu Cục trưởng Cục Đăng kiểm Việt Nam, ảnh Hoàng Hùng. Bộ Công an đề xuất các hành vi vi phạm sẽ bị trừ hết 12 điểm giấy phép lái xe. Bộ Công an đề xuất những hành vi vi phạm có tính chất cố ý, nguy hiểm, nguy cơ cao gây tai nạn giao thông như điều khiển xe trên đường mà trong máu hoặc hơi thở có nồng độ cồn vượt quá 80mg, 100ml máu hoặc vượt quá 0,4mg, 1 lít khí thở. Điều khiển xe trong cơ thể có chất ma túy, đua xe trái phép, chạy quá tốc độ trên 35 km/h sẽ bị trừ hết 12 điểm giấy phép lái xe. Bộ Công an đang lấy ý kiến cơ quan, tổ chức và cá nhân về dự thảo nghị định quy định xử phạt vi phạm hành chính về trật tự an toàn giao thông trong lĩnh vực giao thông đường bộ, trừ điểm, phục hồi điểm giấy phép lái xe, GPLX. Đáng chú ý, ngoài việc xử phạt hành chính, dự thảo quy định chi tiết việc trừ điểm giấy phép lái xe của tài xế khi vi phạm trật tự an toàn giao thông. Trong đó, có những nhóm hành vi sẽ bị trừ hết 12 điểm giấy phép lái xe. Lý giải về việc này, Bộ Công an cho rằng đây là những hành vi vi phạm có tính chất cố ý, nguy hiểm, nguy cơ cao gây tai nạn giao thông, hủy hoại công trình giao thông. Cụ thể, những hành vi bị trừ 12 điểm giấy phép lái xe gồm điều khiển xe trên đường mà trong máu hoặc hơi thở có nồng độ cồn vượt quá 80mg, 100ml máu hoặc vượt quá 0,4mg, 1 lít khí thở, điều khiển xe trên đường mà trong cơ thể có chất ma túy, điều khiển xe chở hàng vượt trọng tải cho phép tham gia giao thông được ghi trong giấy chứng nhận kiểm định an toàn kỹ thuật và bảo vệ môi trường của xe trên 150%, đua xe trái phép, lạng lách, đánh võng, chạy quá tốc độ trên 35 km/h. Theo Bộ Công an, việc trừ điểm giấy phép lái xe không phải là hình thức xử phạt vi phạm hành chính. Hành vi vi phạm đã bị trừ điểm giấy phép lái xe vì không áp dụng hình thức xử phạt tước quyền sử dụng giấy phép lái xe. Dữ liệu về điểm, trừ điểm, phục hồi điểm giấy phép lái xe được lưu trữ trong hệ thống cơ sở dữ liệu về xử lý vi phạm hành chính về trật tự an toàn giao thông và trừ điểm giấy phép lái xe. Việc trừ điểm, phục hồi điểm giấy phép lái xe được tự động thực hiện trên hệ thống cơ sở dữ liệu. Việc quy định trừ điểm giấy phép lái xe vừa có tính chất răn đe vừa có tính chất giáo dục, động viên về việc chấp hành pháp luật về trật tự an toàn giao thông đường bộ. Mỗi lần bị trừ điểm như là tiếng chuông cảnh báo giúp người lái xe chấp hành pháp luật tốt hơn. Khi giấy phép lái xe chưa bị trừ hết điểm, người lái xe tiếp tục được điều khiển phương tiện tham gia giao thông, không ảnh hưởng đến hoạt động tham gia giao thông, hoạt động sản xuất kinh doanh, đời sống của người dân. Công bố 2 nghị quyết của Ủy ban Thường vụ Quốc hội về công tác cán bộ. Tổng thư ký Quốc hội vừa có văn bản về việc công bố 2 nghị quyết của Ủy ban Thường vụ Quốc hội khóa 15. Theo đó, tại nghị quyết số 1112-NQ-UBTV-QH15 ngày 24 tháng 7, 2024, Ủy ban Thường vụ Quốc hội phê chuẩn ông Triệu Thế Hùng, Phó Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Hải Dương giữ chức vụ Phó Chủ nhiệm Ủy ban Văn hóa, Giáo dục của Quốc hội khóa 15. Trong thời gian giữ chức vụ Phó Chủ nhiệm Ủy ban Văn hóa, Giáo dục của Quốc hội khóa 15, ông Triệu Thế Hùng được hưởng phụ cấp chức vụ hệ số 1,3. Ông Triệu Thế Hùng sinh năm 1971, quê xã Tân Triều, huyện Thanh Trì, thành phố Hà Nội, có trình độ chuyên môn Phó Giáo sư Tiến sĩ Văn hóa học, cử nhân sư phạm văn hóa nghệ thuật.
Trước khi được phê chuẩn, ông Triệu Thế Hùng là Phó Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Hải Dương, đại biểu Quốc hội khóa 14, 15, Ủy viên Ủy ban Văn hóa, Giáo dục của Quốc hội. Ông Triệu Thế Hùng có thời gian dài gắn bó với Ủy ban Văn hóa, Giáo dục. Ông Hùng từng giữ chức Ủy viên thường trực, Phó chủ nhiệm Ủy ban này. Tại nghị quyết số 1123-NQ-UBTV-QH15 ngày 31 tháng 7 năm 2024, Ủy ban Thường vụ Quốc hội phê chuẩn kết quả bầu bà Bùi Thị Minh Hoài, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội, đại biểu Quốc hội khóa 15 làm trưởng đoàn đại biểu Quốc hội khóa 15 thành phố Hà Nội. Trước đó, sáng ngày 29 tháng 7, đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Hà Nội tổ chức họp kiện toàn chức vụ trưởng đoàn đại biểu Quốc hội khóa 15, tiến hành bỏ phiếu kín. 100% đại biểu có mặt đã bầu bà Bùi Thị Minh Hoài làm trưởng đoàn đại biểu Quốc hội khóa 15 thành phố Hà Nội, nhiệm kỳ 2021-2026. Bí thư Thành ủy Hà Nội Bùi Thị Minh Hoài sinh ngày 12 tháng 1 năm 1965, quê quán tại xã Thanh Tân, huyện Thanh Liêm, tỉnh Hà Nam. Bà Hoài có trình độ chuyên môn, thạc sĩ, cử nhân luật, trình độ lý luận chính trị, cao cấp. Bà Bùi Thị Minh Hoài đã trải qua nhiều cương vị công tác ở địa phương, trung ương trước khi được điều động, chỉ định làm Bí thư Thành ủy Hà Nội. Xoài non và du lê bị bắt gặp quá môi nồng cháy. Xoài non được du lê chăm tận răng khi đi chơi cùng nhau. Sáng ngày 7 tháng 8, cư dân mạng truyền tay nhau loạt hình ảnh xoài non, du lê hẹn hò đầy tình tứ ở trên các nền tảng mạng xã hội. Điều khiến công chúng bất ngờ chính là việc cả hai thoải mái quá môi ở chốn đông người. Loạt hình lộ rõ mối quan hệ yêu đương của xoài non và du lê. Sau khi chia tay streamer Semesis, xoài non dành toàn bộ thời gian để tập trung phát triển sự nghiệp cá nhân. Qua một số phiên livestream bán hàng, nàng hot girl nhanh chóng trở nên thân thiết với du lê. Đây cũng là một trong những người khiến cô nàng thoải mái đăng ảnh, tương tác qua lại ở trên mạng xã hội. Theo lời du lê, chính xoài non đã dụ dỗ để nữ ca sĩ chấp nhận đi livestream bán hàng. Ở dưới phần bình luận của một bài viết, du lê hào hứng nói, khách mời đau họng không nói chuyện được mà giỡn quá giỡn luôn á. Xoài non còn gọi du lê bằng anh đầy thân mật, chuẩn bị dắt tay nhau đi tiêm, rãnh cười đi anh. Sau màn tương tác này, nhiều khán giả đã nghi ngờ về mối quan hệ giữa xoài non và du lê, ra sức đẩy thuyền cả hai sớm trở thành một cặp. Xoài non không ngại yêu. Đầu tháng 7 vừa qua, xoài non đã dành ra một khoảng thời gian để trò chuyện, tâm sự với khán giả. Cô chia sẻ bản thân sẵn sàng kết hôn, yêu đương nếu tìm được người phù hợp. Nàng hot girl cũng không ngại việc bị bàn tán vì đã từng trải qua cảm giác này khi hẹn hò với chồng cũ. Mình cũng từng nói từ rất lâu là trên đời này không có gì chắc chắn. Kể cả khi mình đã cưới bạn thì cũng không có gì chắc chắn là bọn mình sẽ ở bên cạnh nhau lâu dài. Chỉ là ở thời điểm đó tụi mình cảm thấy hạnh phúc và ok là được rồi. Giữa tháng 6 năm nay, xoài non gây bất ngờ khi báo tin đã chia tay streamer Semesis sau khoảng 4 năm chung sống. Cô dọn ra khỏi nhà chồng, bắt đầu cuộc sống mới với việc thuê chung cư để làm tổ ấm nhỏ. Người đẹp livestream bán hàng, nhận lời hợp tác với các nhãn hàng, đơn vị. Hiện Soundstar đang liên hệ với xoài non để làm rõ về tấm hình cô nàng hôn du lê gây xôn xao cõi mạng. Nguyên Bí thư thành phố Hòa Bình bị bắt về hành vi đánh bạc. Bộ Công an vừa có thông báo về việc bắt ông Ngô Ngọc Đức, Nguyên Bí thư thành phố Hòa Bình, tỉnh Hòa Bình về hành vi đánh bạc trái phép. Chiều 7 tháng 8, nguồn tin của Pháp luật online xác nhận, Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an vừa có thông báo về việc bắt bị can để tạm giam đối với ông Ngô Ngọc Đức, sinh năm 1974, ngụ phường Phương Lâm, thành phố Hòa Bình. Ông Ngô Ngọc Đức, Nguyên Bí thư thành phố Hòa Bình bị bắt về hành vi đánh bạc trái phép, vi phạm khoản 2, điều 321 Bộ luật hình sự. Nguồn tin cũng cho biết, cách đây 2 ngày, cơ quan điều tra đã khám xét nơi ở của ông Đức tại nhà riêng ở đường Lê Lợi. Ông Ngô Ngọc Đức quê quán xã Hợp Thanh, huyện Mỹ Đức, Hà Nội, từng giữ chức giám đốc Sở Xây dựng tỉnh Hòa Bình trước khi làm Bí thư Thành ủy Hòa Bình. Ngày 12 tháng 4 năm 2023, Ban chấp hành Đảng bộ tỉnh, Ban Thường vụ tỉnh ủy đã họp và thống nhất để ông Ngô Ngọc Đức thôi giữ các chức vụ Ủy viên Ban chấp hành Đảng bộ thành phố Hòa Bình, Ủy viên Ban Thường vụ Thành ủy Hòa Bình và chức danh Bí thư Thành ủy Hòa Bình nhiệm kỳ 2020-2025 theo nguyện vọng cá nhân. Liên quan đến một việc khác về trách nhiệm nêu gương người đứng đầu, cùng về hành vi đánh bạc trái phép, Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an mới đây cũng thông báo về việc bắt bị can để tạm giam đối với ông Hồ Đại Dũng, 52 tuổi, thường trú thành phố Việt Trì, Phú Thọ, cựu Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Phú Thọ.